Rồi, quá đẹp luôn, tuyệt vời luôn. Đẹp thế nhỉ. Đèn chiếu về đâu. Rồi. Không phải ngược, ở mặt chính là ở bên kia, mình đây là đang bị mặt sau. Không, bên kia là người ta nhìn là không bị ngược, mình ở đây là mình đang xem mặt sau. Rồng ngập Long Châu. Được. Đấy, hai cái nút kìa, có hai cái quyết kìa. Hai cái. Một cái trên cái dưới nữa kìa. Hai cái rồi. Cái này nó chật lệch cái nó va vào nhau cái là nó.
bye.